Đau nhức xương khớp ở người trẻ có nguy hiểm không? Đau nhức xương khớp ở người trẻ là tình trạng xảy ra ngày càng phổ biến do ảnh hưởng từ lối sống kém lành mạnh, nhưng cũng có nhiều trường hợp đau nhức xương khớp khởi phát ở người trẻ là do bệnh lý. Khi gặp phải tình trạng này, bạn cần thăm khám để tìm ra nguyên nhân và được hướng dẫn cách xử lý phù hợp. Hiện trạng đau nhức xương khớp ở người trẻ. Đau nhức xương khớp là dấu hiệu cho thấy sức khỏe xương khớp đang gặp vấn đề. Đây là triệu chứng thường gặp ở người cao tuổi do ảnh hưởng từ quá trình lão hóa của cơ thể. Nhưng hiện nay, tình trạng đau nhức xương khớp đang càng trở nên ngày càng phổ biến ở người trẻ, đặc biệt là những người có tính chất công việc ít vận động hoặc người lao động nặng nhọc. Khi tình trạng đau nhức xương khớp khởi phát ở người trẻ sẽ gây ra các triệu chứng sau đây. Xuất hiện triệu chứng đau nhức ở một hoặc nhiều khớp cùng lúc, ngay tại khớp xương bị ảnh hưởng sẽ bị sưng đỏ và có cảm giác ấm nóng khi sờ vào. Triệu chứng đau nhức sẽ trở nên tồi tệ hơn mỗi khi bạn vận động hoặc di chuyển, cứng khớp vào mỗi buổi sáng sau khi ngủ dậy hoặc sau khi duy trì một tư thế tĩnh trong thời gian dài. Nếu bạn tiến hành massage thì chỉ sau 10 phút tình trạng cứng khớp sẽ thuyên giảm. Khi bạn bưng bê vật nặng hoặc khi thời tiết thay đổi đột ngột, cơn đau nhức cấp tính sẽ khởi phát trở lại. Cơn đau sẽ thuyên giảm khi nghỉ ngơi. Nếu bạn vận động thì tần suất và cường độ đau nhức sẽ tăng lên, vùng khớp bị ảnh hưởng phát ra tiếng kêu khi vận động, đau vai gáy, đau lưng, khiến bạn gặp khó khăn khi thực hiện một số hoạt động sống bình thường. Nhiều trường hợp còn bị tê buốt hoặc tê bì như kiến cắn ở chi. Nguyên nhân gây ra tình trạng này là do tuần hoàn máu đến xương khớp bị trì trệ. Nguyên nhân gây đau nhức xương khớp ở người trẻ. Tình trạng đau nhức xương khớp xảy ra ở người trẻ chủ yếu là do thói quen sinh hoạt và ăn uống thiếu khoa học. Khi gặp phải tình trạng này, bạn cần xác định chính xác nguyên nhân để có thể đưa ra phương pháp điều trị phù hợp. Dưới đây là các nguyên nhân gây đau nhức xương khớp ở người trẻ thường gặp, bạn có thể tham khảo. Lười vận động, đây là thói quen xấu của giới trẻ hiện nay. Lười vận động sẽ khiến tuần hoàn máu bên trong cơ thể bị ảnh hưởng. Lâu dần, xương khớp sẽ trở nên kém linh hoạt, gây tê bì tay chân và đau nhức kéo dài. Nếu không cải thiện thói xấu này sẽ khiến quá trình thoái hóa xương khớp nhanh chóng diễn ra khi tuổi đời còn trẻ. Vận động quá mức cũng là thói quen gây ảnh hưởng không tốt đến xương khớp và tạo cơ hội cho triệu chứng đau nhức khởi phát. Vận động quá mức sẽ khiến cơ bắp bị căng thẳng quá mức, dễ tổn thương và gây ra một số chấn thương không mong muốn. Đau nhức xương khớp do vận động quá mức là tình trạng thường gặp ở vận động viên thể thao. Vận động sai tư thế. Nếu bạn duy trì các tư thế xấu khi đứng, ngồi, nằm, nghỉ ngơi, sẽ tạo ra áp lực đè nén lên xương khớp và ảnh hưởng không tốt đến cơ quan này. Nếu tình trạng này diễn ra kéo dài còn gây ảnh hưởng tiêu cực đến các mô mềm xung quanh và phát sinh triệu chứng đau nhức xương khớp, tê bì chân tay, cứng khớp, vân vân. Tính chất công việc phải lao động nặng nhọc hoặc quân vác vật nặng sẽ khiến xương khớp chịu áp lực rất lớn và kích thích khởi phát triệu chứng đau nhức. Ngoài ra, tình trạng đau nhức xương khớp cũng có thể xảy ra ở những người trẻ tuổi có tính chất công việc phải duy trì tư thế tĩnh trong thời gian dài như công nhân, nhân viên văn phòng, tài xế lái xe, vân vân. Thừa cân béo phì. Hiện nay, tình trạng thừa cân béo phì đang xảy ra ngày càng phổ biến ở người trẻ do ảnh hưởng từ thói quen lười vận động hoặc ăn uống thiếu khoa học. Ngoài gây ảnh hưởng đến ngoại hình thì béo phì còn tác động tiêu cực đến sức khỏe xương khớp. Lúc này, hệ xương khớp sẽ phải chịu áp lực lớn từ trọng lượng cơ thể, đặc biệt là khi vận động. Lâu dần sẽ đẩy nhanh tốc độ thoái hóa xương khớp và gây ra tình trạng đau nhức kéo dài. Lạm dụng rượu bia. Lạm dụng rượu bia cũng là thói quen cực xấu của giới trẻ hiện nay. Điều này đã gây ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe nói chung và hệ xương khớp nói riêng. Chuyên gia cho biết, lượng độc tố trong thuốc lá và rượu bia khi đi vào cơ thể sẽ khiến quá trình hấp thụ canxi bị ảnh hưởng và gây phá hủy mô xương. Theo thời gian, mật độ xương sẽ giảm thấp và hình thành nên bệnh loãng xương. Lúc này bạn sẽ có triệu chứng đau nhức xương khớp toàn thân kéo dài. Nếu không điều trị sẽ gây ra nhiều rủi ro không mong muốn khác. Ăn uống thiếu khoa học. Do ảnh hưởng từ lối sống hiện đại, nhiều bạn trẻ có thói quen sử dụng đồ ăn đóng hộp hoặc đồ ăn nhanh để giải quyết bữa ăn vì chúng khá tiện lợi. Tuy nhiên, giá trị dinh dưỡng trong nhóm thực phẩm này lại không cao và còn ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe. Nếu sử dụng trong thời gian dài sẽ khiến cơ thể bị thiếu khoáng chất nghiêm trọng và làm suy giảm sức khỏe xương khớp. Đồng thời, thói quen sử dụng đồ ăn nhanh còn khiến bạn bị tăng cân mất kiểm soát và gây áp lực không tốt lên xương khớp. Đau nhức xương khớp ở người trẻ nguy hiểm không? Nếu tình trạng đau nhức xương khớp ở người trẻ diễn ra kéo dài mà không phải do các nguyên nhân cơ học ở trên thì nguy cơ cao là bạn đang mắc bệnh lý xương khớp. Theo thống kê y khoa,
Số người trẻ mắc bệnh lý xương khớp hiện nay đang có dấu hiệu ngày càng gia tăng do thói quen sinh hoạt và ăn uống thiếu khoa học. Một số bệnh lý gây đau nhức xương khớp ở người trẻ có thể kể đến là thoát vị đĩa đệm. Bệnh xảy ra khi nhân nhầy bên trong cột sống thoát ra khỏi bao xơ và trượt ra khỏi vị trí ban đầu. Lúc này, chúng sẽ chèn ép lên tủy sống và dây thần kinh, gây ra triệu chứng đau nhức khá khó chịu ở vùng cột sống. Thoát vị đĩa đệm ở người trẻ thường xảy ra sau khi bị chấn thương cột sống, thói quen vận động sai tư thế hoặc lao động nặng nhọc. Thoái hóa khớp. Bệnh xảy ra khi quá trình tái tạo và phá hủy xương sụn bị mất cân bằng. Điều này đã khiến cho xương và sụn bị bào mòn theo thời gian, dần mất đi chức năng vốn có. Trước đây, bệnh lý này chỉ xảy ra ở người cao tuổi nhưng hiện tại số người mắc bệnh trong độ tuổi 30 lại đang ngày càng gia tăng. Nhiều trường hợp còn khởi phát bệnh trong độ tuổi 20, bệnh gút. Đặc trưng của bệnh lý này là tích tụ axit uric trong máu và lắng động tinh thể uzate tại mô xương. Rối loạn chuyển hóa đạm là nguyên nhân chính gây ra bệnh gút. Khi bệnh lý này khởi phát, bạn sẽ có triệu chứng đau nhức xương khớp dai dẳng, viêm xương tại khớp. Triệu chứng của bệnh thường trở nên nghiêm trọng theo thời gian và rất khó kiểm soát. Viêm khớp dạng thấp, đây là bệnh lý thường gặp ở người lớn tuổi nhưng hiện đang có dấu hiệu trẻ hóa. Viêm khớp dạng thấp xảy ra khi hoạt động của hệ miễn dịch bị rối loạn, kháng thể tạo ra đã tự tấn công vào các khớp lành mạnh gây viêm xương và đau nhức. Bệnh lý này cần được điều trị và kiểm soát đúng cách để tránh phát sinh biến chứng. Đau nhức xương khớp ở người trẻ nguy hiểm không? Giải đáp thắc mắc này, chuyên gia cho biết, đau nhức xương khớp ở người trẻ có nguy hiểm không còn tùy thuộc vào nguyên nhân gây bệnh cũng như mức độ đau nhức. Nếu không có biện pháp can thiệp đúng cách, tình trạng bệnh sẽ chuyển biến xấu theo thời gian và phát sinh ra các biến chứng như khó thực hiện các vận động tại khớp. Điều này đã gây ra nhiều phiền toái trong đời sống sinh hoạt hàng ngày. Đau nhức kéo dài khiến bạn luôn cảm thấy lo lắng và mệt mỏi, tác động tiêu cực đến tâm lý. Với trường hợp đau nhức do bệnh lý, nếu không điều trị kịp thời có thể gây ảnh hưởng đến khả năng vận động, thậm chí là bại liệt. 9 cách điều trị đau nhức xương khớp ở người trẻ. Nếu nghi ngờ bị đau nhức xương khớp do bệnh lý, bạn không được chủ quan trong việc thăm khám và điều trị chuyên khoa. Thăm khám bác sĩ sẽ giúp bạn xác định được nguyên nhân gây bệnh cũng như mức độ tổn thương tại xương khớp, để từ đó có thể đưa ra phác đồ điều trị phù hợp nhất. Với những trường hợp nhẹ, bạn có thể tự cải thiện bằng cách chăm sóc tại nhà, còn với trường hợp nặng hơn thì phải điều trị y tế để giải quyết nguyên nhân. Dưới đây là các cách điều trị đau nhức xương khớp ở người trẻ mà chúng tôi tổng hợp được bạn có thể tham khảo. 1. Hết hẳn đau nhức xương khớp, phục hồi vận động nhờ bài thuốc gia truyền Đông y gia truyền Tấn Khang. Thuốc xương khớp Đông y gia truyền Tấn Khang là bài thuốc bí truyền đặc trị các bệnh lý xương khớp của nhà thuốc Nam Đông y gia truyền Tấn Khang với hiệu quả hàng đầu hiện nay. Bài thuốc là thành quả của quá trình tìm tòi, nghiên cứu, chắc lọc tinh hoa y học cổ truyền từ hơn 150 năm trước của nhà Tấn Khang. Trải qua hơn một thế kỷ, bài thuốc xương khớp Đông y gia truyền Tấn Khang được hoàn thiện với công thức hoàn chỉnh, phù hợp với thể trạng của người Việt hiện nay. Theo đó, bài thuốc nam gia truyền chữa bệnh xương khớp của Đông y gia truyền Tấn Khang nổi bật với những ưu điểm sau. Hiệu quả vượt trội, cải thiện tình trạng đau nhức xương khớp chỉ từ 1 đến 2 liệu trình. Bài thuốc nổi bật với khả năng dứt điểm tình trạng đau nhức. Điều trị chuyên sâu các bệnh lý xương khớp như thoái hóa xương khớp, viêm khớp, thấp khớp, vôi, gai xương khớp, đau thần kinh tọa, vân vân, nhờ công thức 5 trong 1, gia giảm, kết hợp các vị thuốc linh hoạt, phù hợp với từng bệnh nhân. Cụ thể, thuốc xương khớp Đông y gia truyền Tấn Khang là sự tổng hòa của 5 phương thuốc nhỏ trong một liệu trình gồm thuốc đặc trị xương khớp, thuốc hoạt huyết bổ thận, thuốc bổ gan giải độc, thuốc kiện tỳ ích tràng và thuốc xoa bóp. Mỗi phương thuốc có công dụng riêng, bổ trợ lẫn nhau, vừa giúp loại bỏ tận gốc căn nguyên gây bệnh, vừa bồi bổ sức khỏe, tạng phủ, từ đó ngăn ngừa bệnh tái phát hiệu quả. Bên cạnh đó, khi điều trị bệnh xương khớp tại nhà thuốc Đông y gia truyền Tấn Khang, mỗi người bệnh sẽ được chỉ định một phác đồ điều trị riêng biệt bao gồm bài thuốc xương khớp Đông y gia truyền Tấn Khang, vật lý trị liệu, xoa bóp, châm cứu, bấm huyệt kết hợp với chế độ tập luyện, ăn uống tại nhà. Nhờ đó giúp bài thuốc tác động mạnh, hiệu quả, bền vững. Thành phần 100% nam dược tự nhiên, an toàn, lành tính với sức khỏe. Bài thuốc nam gia truyền chữa bệnh xương khớp của Đông y gia truyền Tấn Khang được bào chế từ 20 đến 30 vị thảo dược quý như dây đau xương, gối hạc, phòng phong, xài đất, cà gai, bồ công anh, hoàng kỳ, bách bộ, xích đồng, tơ hồng xanh, xuyên quy, quế chi, vân vân, với tôn chỉ nam dược trị nam nhân,
Nhiều năm nay, nhà thuốc Đông y gia truyền Tấn Khang đã tự chủ nguồn dược liệu với hệ thống chuyên canh hữu cơ rộng. Hàng ngàn hecta tại 3 tỉnh Gia Lai, Kon Tum, Lâm Đồng đạt chuẩn GAP, WHO, các vị thuốc đều được tuyển chọn kỹ lưỡng trước khi được đưa vào bào chế. Nhờ vậy, thuốc xương khớp Đông y gia truyền Tấn Khang đảm bảo tiêu chí 3 không là không tác dụng phụ, không nhờn thuốc, không phụ thuộc thuốc, phù hợp với mọi đối tượng sử dụng. Đông y gia truyền Tấn Khang là một trong những đơn vị khám, chữa bệnh bằng y học cổ truyền hàng đầu hiện nay. Thông tin liên hệ nhà thuốc Đông y gia truyền Tấn Khang, địa chỉ số 68A, đường số 4, khu phố 6, Hiệp Bình Phước, Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, hotline 0704708306, cơ sở 2, Lương Trung, Mỹ Chánh, Phú Mỹ, Bình Định, hotline 0989675179, cơ sở 3, thôn 7, xã Cư Mốt, huyện Ea Hờ Leo, tỉnh Đắk Lắk, hotline 0344533134, website https://dongigiachuyenTấn-khang.com, https://www.dongigiachuyenTấn-khang.net, email hỗ trợ xương khớp tấn-khang@gmail.com. Đau nhức xương khớp ở người trẻ đang xảy ra ngày càng nhiều. Nếu tình trạng này diễn ra với mức độ không quá nghiêm trọng, bạn có thể tự cải thiện tại nhà. Nhưng nếu bị đau nhức kéo dài và nghiêm trọng theo thời gian, bạn cần đến gặp bác sĩ để được thăm khám và hướng dẫn điều trị đúng cách. Tuyệt đối không được chủ quan trong việc điều trị bệnh lý để tránh các rủi ro không mong muốn. Đông y gia truyền Tấn Khang chúc bạn sức khỏe và thành công.